chân trên bến khi chiều nắng chưa phai, từ xa thấp thoáng muôn tà áo tung bay, nếp sống vui tươi nối chân nhau đến nơi này. Thì muốn một mình nhưng giờ cô đơn, sợ cảm giác trong vắng mỗi ngày mỗi lần, giờ chẳng nỗi nhớ vô vàn dần dần dịu dịu mập mờ, nắm chưa xong đã vội đổ vỡ. Bánh mì nóng này, bánh mì đặc cuồng nha. Bánh mì nóng đây, bánh mì nóng đây, bánh mì nóng giòn đây. Dù dịch Covid-19 đang được kiểm soát khá tốt và sẽ bị đẩy lùi trong thời gian tới, tuy nhiên đến thời điểm hiện tại nó đã tác động không nhỏ đến đời sống xã hội và đặc biệt là đối với nền kinh tế của nước ta. Khi mà dịch bệnh đã khiến các doanh nghiệp sản xuất gặp nhiều khó khăn, từ việc tìm kiếm nguyên liệu đầu vào đến việc đưa sản phẩm ra thị trường. Và hệ quả để lại là đời sống vật chất của người lao động gặp rất nhiều khó khăn. Và đó là lý do vì sao nhiều công nhân cho biết những ngày vừa qua dù vẫn đi làm nhưng họ vẫn luôn thấp thỏm, lo âu, thu nhập bị suy giảm, thậm chí là mất việc làm nếu mà dịch bệnh còn kéo dài. Ghi nhận tại khu công nghiệp Yên Phong của tỉnh Bắc Ninh. Nguyễn Thị Lời. Sẵn của cô sách luôn nha. Nguyễn Thị Lời. Sách đây. Nguyễn Thị Lời. Con nhỏ cái kia đặt tên sách cả. Chị có em phụ quá chứ. Chị ra xin cho em bé được không? Nói cho chúng ta. Con chim ở đầu cành tre, con cá ở trọ trong khe nước nguồn. Cành tre ý a, dòng sông ý a. Tối nay ở trọ trần gian, trăm năm về chốn xa xăm cuối trời. Trở về quê đồng nghĩa với nguy cơ đói nghèo. Do đó, điều mong mỏi nhất của họ là sớm nhận được sự hỗ trợ từ chính sách của nhà nước. Quy học, vô tư, đề, nhu tâm,